Ui giời, kia thì sao đây? Có lỗi. Đây là nổ lốp thật, Tùng nói chuẩn. Đéo phải. Thằng bên kia kìa. Thôi ông kia đâm sao kia. Cho mình chạy không? Có nào? Có rồi. Có chứ, con thật buộc. Rồi. Nó ngủ gật đấy, tài xế đấy, ngay trước mặt đấy, thấy không? Thấy không?